បាទសួស្តីអ្នកនាងបាទនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំធ្វើបង្ហាញអំពីរបៀបបង្កើត channel YouTube បាទឥឡូវខ្ញុំចូលក្នុង Google បាទឥឡូវខ្ញុំវាយ youtube.com បាទខ្ញុំ enter បាទចាំតិចបងប្អូនកំពុងដំណើរការអញ្ចឹងជិះផ្ទាំងចឹងបាទអញ្ចឹងយើងចូលមកកន្លែងខាងស្ដាំនេះគឺ hoster នេះគឺយើង sign in បាទចុច sign in វាឲ្យយើងបញ្ចូល email បាទយើងកុំបញ្ចូល email យើងបង្កើត account សិននេះខាងនេះគឺ create account បាទចុចលើវាមកហើយមាន3 for my personal use for my child for work or my business អញ្ចឹងយើងយកប្រើប្រាស់ផ្ទាល់ខ្លួនខាងលើបាទនេះ first name last name អញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យ first name សៀវមីបាទសៀវមីម៉នខ្ញុំចុច next បាទទៅមកខែឆ្នាំគឺខែ9ថ្ងៃទី5 2006បាទ gender female តោះមកយើងចុច next បន្តទៀតបាទកន្លែងនេះគេឲ្យយើងបំពេញ email អញ្ចឹងយើងអត់បំពេញទេយើងមើលខាងក្រោមនេះគឺ get a gmail address instead បាទយើង select យកនឹងមកបងប្អូនបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះមាន3ខាងលើ2នេះគឺ Google បង្កើតឲ្យយើងបាទរបស់ Gmail គឺបង្កើតអញ្ចឹងយើងអត់ទេយើងបង្កើត Gmail ខ្លួនឯងបាទយើងជ្រើសយកក្រុម create your own Gmail address បាទអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យ Xiaomi Mon 789បាទ @gmail.com តោះមកខ្ញុំចុច next បាទអញ្ចឹង password ខ្ញុំអត់ហៅទេបាទខាងនេះគឺយើងបញ្ជាក់បាយ password ដើម្បីបញ្ជាក់ password ខាងលើបាទឲ្យត្រឹមត្រូវគឺទទួលយកបាទនេះបាទអញ្ចឹងនេះគឺ phone number បាទអញ្ចឹង phone number តោះមកយើងចុច next បន្តទៀតបាទចាំតិចបងប្អូនបាយលេខកូដបញ្ចូលបាទជួបខ្ញុំផ្ទៀងផ្ទាត់លេខកូដហ្នឹងបងប្អូនបាទ032 982បាទខ្លាចខុសបាទយើងចុច next បន្តទៀតបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំចុច skip បាទ skip រំលងចោលចុះបាទអញ្ចឹងយើងបាន email របស់គាត់វិញគឺ xiaomimon789@gmail.com បាទអញ្ចឹងចុច next បន្តទៀតតោះមកយើងចុច I agree បាទខ្ញុំយល់ព្រមនឹងលក្ខខណ្ឌរបស់វាហ្នឹងបាទយើងចាំតិចបងប្អូនកំពុងដំណើរការបាទវាលូតចេញចេះយើងកុំឲ្យលូតទៀតយើងចុច block បាទចុច block ចោលទៅបាទអញ្ចឹងចេញផ្ទាំងអញ្ចឹងយើងមកមើលខាងនេះបាទខាងនេះខាងស្ដាំនេះគឺខាងនេះបងនេះខាងនេះបាទគឺចុច select យកវាមកបាទយើងចូលទៅ YouTube Studio បាទ
và chỉnh tiền chứ và đi cứ một quạt Xiaomi món và ní handle một quạt và handle những anh tôi vừa các bạn này và chẳng những cho create channel hàng cổ này bảo và create channel các channel YouTube nghĩ thì bảo vốn và chẳng những cho continue và chụp next và đi chụp next chụp đằng và chụp close và chẳng như những chạy người trên đó và là channel và ở dưới chữ rực thì bạn chẳng như vô thì hàm rịch bạn bởi vì mình chỉ vô thì hàm rịch chứ nhưng ai rục lùi bàn thì chữ rực United States và United States và món nhầm sale tầm đó dương cho từ hàng này bọn con customization bạn cho từ cái này cứ banner image upload và chẳng nhưng chưa được banner một dẫn và dùng banner một chó và banner thông tin và chẳng những đồ mới mới ai thì và gọi và để sao banner thông chiên và chẳng nhầm ở toàn đã tới trăm đặt tạm rồi chẳng nhầm upload picture profile và dùng một ní mình thấy và đã sẽ lấy những idol tạm rồi bàn một con bạn rồi nó những chỗ mà mơ lại đi và lại video vật mà và chụp bật uploadรูป sub บทthông và từรูป subscribe và chụp đám và bỏ con cho nên những ai làm một banner image những ai chạm upload tạm với vấn đề xa mấy banner về thùng chiềng và chúng ta tập room về và chúng ta mới chúng cho publish và đặc biệt là tiết là dương cho từ setting dương cho từ channel dương từ bài keyword trong bài tạm cao và cho advanced setting chứ rồi how you video là dương một cái cứ mình sắp mình 10 tí và dương cho no và chẳng no ban hai video là dương một cái mình đọc thành ngay thì và như chữ sale và cho từ đá cho channel xa tiết cho feature eligibility và lại ní cứ nhưng năng ở chạy tam với tam để chú sắm mình và trong video này em xông chọc tâm lý bà xong một cuốn xông cho việc